Write, cấu trúc write something. Thử chuyển những cái câu này về dạng bị động xem. You write a letter. Về dạng bị động nhé. Did you write this letter? I didn't write this letter. Who wrote this letter? Vãi, bài này dễ vậy đấy. Chỗ này mình đọc là wrote, không đọc là wrote nha. Wrote. My mother wrote this letter yesterday. Bài này dễ vậy. You write a letter. He writes a letter. She wrote this letter. Did you write this letter? No, I didn't write this letter. Who wrote this letter? My mother wrote this letter. When did your mother write this letter? My mother wrote this letter yesterday. He wrote this book. Did he write this book? Yes, he wrote this book. When did he write this book? He wrote this book last year. She wrote this novel. Did she write this novel? No, she didn't write this novel. Who wrote... Okay, novel. Trả lại chút. Mẹ quảng cáo gì kia? Novel. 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 Novel nó viết âm A dài đó, nhưng mà nó đọc vẫn là âm O. Novel. Novel nhé, không phải là novel đâu, bị lộn sang âm A ngắn rồi. Write, publish a read a novel. Novel, cuốn tiểu thuyết, viết, xuất bản hoặc là đọc một cuốn tiểu thuyết. A detective, historical and romantic novels. Những cuốn tiểu thuyết trinh thám, tiểu thuyết lịch sử, tiểu thuyết lãng mạn, bla bla. The novels of Jane Austen. Her latest novel is set in Cornwall. Latest, sớm nhất này, gần đây nhất, a best-selling novel. Chỉnh từ này bị sai. Wrote this novel. Her brother wrote this novel. You wrote an essay. Did you write this essay? Yes, I wrote this essay. When did you write this essay? I wrote this essay last week. He writes a computer program. Program. Ok, giọng Mỹ sẽ là program. He write. Câu cuối là cái gì nhỉ? He writes a computer program. He writes a computer program. Cái câu này chuyển về dạng bị động xem nhé. Ba câu này. You write a letter. He writes a letter. She wrote this letter. Chuyển hết về dạng bị động xem nhé.